Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Libby TV. Trong mấy ngày vừa qua, Linh có đăng vài dòng tâm sự ở trên tab cộng đồng về việc là Bình đã xảy ra tai nạn ở dưới quê và có rất là nhiều bạn đã vào động viên và khích lệ Linh với Bình. Thì Linh xin cảm ơn mọi người rất là nhiều. Bên cạnh đó thì cũng có nhiều bạn hỏi về tình hình hiện tại của Bình như thế nào và những cái câu chuyện xung quanh đó. Thì hôm nay thì Linh sẽ giải đáp và chia sẻ với các bạn nha. Video này không phải là một video ăn uống bình thường mà Linh sẽ chia sẻ một số câu chuyện liên quan đến tâm linh, cho nên những cái bạn nào mà không tin những cái chuyện cái tâm linh á thì có thể thoát ra và chờ những cái video mukbang sắp tới nha. Để cho đỡ chán thì Linh có chuẩn bị một cái trái dưa lưới và Linh sẽ vừa ăn vừa trò chuyện vừa tâm sự với các bạn. Linh nghĩ là cái video này nó sẽ hơi bị dài đó các bạn. Bây giờ Linh sẽ cắt nó ra trước nha. Bình mới vừa lên lại Sài Gòn ngày hôm qua các bạn ơi. Hôm qua Linh có kêu là thôi mình quay Libby TV cho các bạn xem, xong rồi Bình kêu là giờ Bình chưa có tinh thần lắm, thành ra là có thể là một lát nữa Bình ngủ dậy thì mình sẽ chuẩn bị một món ăn gì đó để mà hai đứa có thể ngồi trò chuyện và giao lưu với mọi người nha. Đây, cái trái dưa lưới cái vỏ xanh nhưng mà bên trong ruột nó màu cam cam này các bạn. Bây giờ cắt sao cho mình cũng không biết cắt dưa lưới nữa. Nghe cái mùi dưa lưới nó ngọt đó các bạn, chảy nước miếng luôn. Wow, mọng nước. Thật ra thì sau cái vụ tai nạn này á thì mình cảm giác cũng may mắn các bạn, bởi vì Bình không bị sao hết các bạn. Bình không có bị thương, cũng không có bị u đầu mẻ chán gì hết. Chỉ có ngón út của Bình á thì nó hơi bị trật một tí xíu thôi. Còn lại là không bị cái gì hết trơn. Còn cái xe của mình thì bể cái phần kính và cái phần vỏ ở bên ngoài. Cũng may mắn, trong cái rủi có cái may các bạn ơi. Đây mời các bạn nha. Mời các bạn nha. Nó ngọt rất là thanh luôn đó các bạn. Trời ơi, ngon quá. Để Linh ăn xong rồi Linh kể cho các bạn nghe nha. Ngon thực sự các bạn. 65.000 một ký. Thì cái trái này hơn 1 ký thì chắc đâu đó tầm khoảng 85.000 các bạn. Ngon. Đúng rồi. Ăn lúc nào cũng làm cho mình cảm giác hạnh phúc hết trơn. Miếng này nữa thôi. Và bây giờ mình sẽ kể cho các bạn nghe nha. Mình sẽ kể cho các bạn nghe đầu nguồn cơ của câu chuyện luôn. Ở dưới quê trong gia đình của mình có một người em gái, thì mình xin gọi cái cô này là cô A. Cô A này á, khoảng 2 năm trước đã nhảy sông tự tử các bạn. Thì lý do mà cô này nhảy sông tự tử cũng không ai biết. Cô này chỉ để lại một cái lá thư tuyệt mệnh nói là xin lỗi gia đình, xin lỗi ba mẹ, xin lỗi chồng con. Thì cô này có một đứa con cỡ khoảng 10 tuổi nữa, mình không có nhớ tuổi con nhóc đó, mình cũng chưa gặp luôn. Tại vì đợt về đám ma thì chỉ có một mình Bình đi thôi chứ mình cũng không đi nữa. Thành ra là mình cũng không có biết được mặt của người con trai của cô này. Mình chỉ nghe Bình nói là lúc mà về đám ma thì bước vô cái nhà của cô này cảm giác rất là đau xót các bạn. Tại vì đó không phải là một cái nhà nữa mà giống như là một cái chòi dựng tạm trên một mảnh đất á. Thì sau đó gia đình của cô này có đi coi thầy, thì thầy nói là bị binh càn kéo. Có nghĩa là ở trong cái lô đất của cô này sống á, thì có rất là nhiều vong xấu, và đây là một cái khu đất cực kỳ xấu luôn. Thành ra sau khi mà cái cô này tự tử á, thì chồng và con cô này cũng dọn về thị trấn ở, chứ không có ở trên mảnh đất đó nữa. Chuyện cũng sẽ không có gì nếu mà Bình không nói bậy các bạn. Khi mà ảnh về, ảnh đi đám ma em họ của ảnh á, là cái cô A này á, thì ảnh rất là đau xót. Tại vì cái cô A này là bằng tuổi mình, là chỉ mới có 30 tuổi thôi, mà bây giờ chết đi để lại con nhỏ như vậy thì ảnh rất là thương xót. Cái xong ổng về ổng nói với mình, ổng kêu là em ơi anh muốn
gặp con A để mà anh nói chuyện với nó. Trời trời, mình nghe mình hết hồn luôn á các bạn. Mình kêu ủa anh bị khùng hay gì mà anh nói vậy? Trời, anh bị khùng hay gì vậy? Bây giờ dù mình có thương xót cỡ nào đi nữa, dù mình có thương em mình cỡ nào đi nữa, thì cái người chết thì cũng đã chết rồi, và cái người sống thì vẫn phải sống thôi các bạn. Nếu mà mình thực sự là mình thương cái cô A này thì mình có thể làm bằng cách là giúp đỡ cho con của cổ, giúp đỡ cho gia đình cổ, hoặc là mỗi khi về quê thì tới thắp cho cổ cái nhang, đó là một cách tưởng nhớ. Nhưng mà cái việc mà Bình nói cái câu mà chờ anh muốn gặp cái con A để anh nói chuyện với nó, đó là một cái điều không nên. Và lúc đó Linh đã nói với Bình, nó là anh không có nên nói như vậy, anh nói vậy là anh bậy, anh khùng hay sao mà anh nói vậy, anh bỏ đi nha, mốt anh đừng có nói bậy nữa nha. Rồi xong, bẵng đi một thời gian, thì cái đợt này Bình về đúng cái đám giỗ của cô này luôn các bạn. Có nghĩa là đợt này Bình về quê là để đi đám giỗ của cô đó. Thì lúc mà Bình nói là anh đi về quê, anh đi đám giỗ của con A, mà mình nghe là mình cũng thấy là có cái gì đó rồi, nhưng mà thôi kệ, nhiều khi mình suy nghĩ quá thì sao, cho nên là kệ thôi, kệ ổng muốn đi thì ổng đi. Thì khi mà về quê á thì cũng đi đám giỗ bình thường các bạn. Nhưng đúng cái ngày giỗ cô A là buổi sáng, khi mà Bình ve cái xe ra thì đã đụng trúng cái gốc cây rồi. Đó là một cái điềm báo. Và cái điềm báo thứ hai có nghĩa là Bình chạy ra ngoài thị trấn là chuẩn bị qua nhà cô này đám giỗ á, thì có một cái bà xe máy đi, tự nhiên bang vô cái cửa xe của mình luôn. Đó là cái điềm báo thứ hai. Và cái điềm báo thứ ba là buổi chiều khi mà Bình ghé vào nhà bạn của Bình để mà chơi á, thì cái đứa con gái của cái người bạn của Bình nè cứ nhìn vô mặt Bình, kiểu như nó nhìn vô nó nói trời ơi chú, con sợ cái chú đó à, con sợ cái chú đó, rồi khóc lên cứ nhìn Bình mà nói. Thì ông này ông cũng sợ rồi. Ông Bình ông cũng nghe, ông thấy vậy, ủa sao tự nhiên sáng giờ tùm lum chuyện mà toàn mấy chuyện kỳ kỳ không vậy trời, cảm thấy run run tim rồi đó nha. Xong thế là hắn mới nói thôi tao về. Thế là hắn chạy xe đi về. Và khi mà hắn chạy xe đi về như vậy á, thì trên đường hắn về, hắn tính là móc cái điện thoại để lên trên cái đồ sạc pin ở trên cái xe các bạn. Thì khi hắn móc cái điện thoại ra thì cái điện thoại nó rớt xuống, và cái quán tính của hắn cúi xuống lụm, và tới lúc mà ấy lên đó thì bị lạc tay lái, đâm vào cái đầu xe tải ở trước đồn công an các bạn. Nếu mà đâm vào chỗ khác á thì có thể là thỏa thuận với bên xe tải bồi thường thì không sao, nhưng mà do đâm trước đồn công an, mấy anh công an chạy ra hốt luôn, cho nên là cái tội này cũng hơi bị nặng. Và cái lần này thì tụi Linh đóng tiền phạt cũng hơi bị nặng. Đối với những cái chi tiết mà ve xe trúng gốc cây, hoặc là cái người phụ nữ tông vô cái cánh cửa xe, thì các bạn có thể nói là ngẫu nhiên hoặc là trùng hợp thôi. Nhưng mà Linh chỉ chú ý tới một cái chi tiết là tại sao cái đứa bé ở trong nhà bạn của ông Bình lại nhìn ông Bình và nói là sợ chú đó và khóc. Thì Linh bắt đầu Linh nghi rồi, Linh nghĩ là chắc là có cái gì đó không ổn, thành ra Linh mới nhờ bà chị của Linh. Thì chị này là Linh quen biết bạn bè các bạn, chứ không phải là thầy bà gì đâu nha. Thì bả cũng ở bên tìm hiểu về phong thủy, thì Linh có nhờ chị coi là chị ơi, không biết là chồng em có bị cái vong nào theo hay không, tại vì cái thời gian gần đây á ổng có vẻ không có được bình thường, đầu óc không có được bình thường, hay nóng giận, với lại một phần nữa là đợt này về quê á thì lại bị cái tai nạn như vậy. Mà ông Bình này ông chạy xe khá là kỹ luôn các bạn. Khi mà chị đó coi ra thì đúng là cái cô em gái của anh Bình đã đi theo anh Bình các bạn. Và cái người mà ngăn cản cái cô em gái này không tác động vào anh Bình nhiều chính là mẹ của mình, là mẹ ruột của mình. Thì chị nói là mẹ của em đã cho thấy những cái điềm báo trước đó rồi, cho thấy những cái điềm báo để cho Bình cẩn thận hơn rồi, nhưng mà cái tai nạn này không thể tránh khỏi được. Mà cái lý do mà cái người em gái này làm như vậy cũng không phải là không phải hại gì anh mình hết, mà do là muốn giữ chân Bình lại một ngày nữa. Thì chị đó nói là không biết là lý do gì. Xong rồi mình cũng có kể, mình nói là ảnh bữa hồi xưa lúc mà con bé A nó chết á, thì ổng kêu là ổng muốn gặp nó, ổng nói chuyện, rồi ổng còn hứa với con nó là mai mốt có khó khăn gì á, thì cứ tìm tới cậu. Thì Linh mới nói là có khi nào là gia đình con nhỏ này hoặc là con trai của con nhỏ này nó đang gặp khó khăn gì đó, cho nên mới muốn giữ chân Bình lại một ngày hay không. Thì chị Trang này chị mới coi ra tiếp, thì chị Trang mới kêu là em đi xuống, ngày mai em kêu thằng Bình á đi xuống đằng sau nhà tìm một cái cây ở phía bên trái á, gần cái mương nước.
thì sẽ có một cái cây không lớn không nhỏ, và em thử coi ở trên cái cây đó nó có cái dấu hiệu gì hay không. Nếu mà có cái dấu hiệu gì đó thì nhắn tin cho chị. Thì ngày hôm sau Bình mới ra cái cây đó, Bình coi thì cái hình của cái cây đó mình đã đăng ở trên tab cộng đồng rồi đó các bạn. Khi mà Bình mới chụp một cái là mình hết hồn liền, tại vì mình thấy được một cái gương mặt một người phụ nữ ở trên đó. Nhưng mà cũng tùy theo cái giác quan cũng như cái khả năng của mỗi người. Thì khi mà Linh gửi cho bạn Linh coi á, thì bạn Linh nói tao thấy không chỉ một người phụ nữ đâu, mà tao còn thấy có đứa con nít, rồi tao còn thấy ông già. Còn ông Bình thì ông kêu là anh thấy một ông già với lại một người phụ nữ. Và mình nói ủa sao kỳ vậy ta, tại sao lại lộ hẳn trên cây luôn. Các bạn biết thì ở những cái cây dưới quê có những cái vong linh sống nhờ vào những cái thân cây là cái chuyện hết sức bình thường, nhưng mà tại sao lại lộ hẳn cái hình ở lên trên cái cây luôn. Thì mình mới nhắn tin cho chị Trang, thì chị Trang mới nói là bây giờ em cúng đi, em mua giấy tiền vàng bạc trái cây và nấu một nồi cháo để cúng. Tại vì đây hôm nay tháng này là tháng 7 các bạn, tháng 7 âm lịch, cho nên là ở dưới mở cửa cho nên họ lên rất là nhiều và họ đói, họ muốn ăn. Cho nên mình đã dặn Bình là làm một cái mâm cúng cho họ. Sau khi cúng cho họ thì Bình qua nhà cái cô em A này để đốt nhang và cúng trái cây. Thì khi mà qua thì mới phát hiện ra là bây giờ là đầu năm học các bạn, và cái cậu bé con của cô A này là chuẩn bị vô học. Cho nên mình cũng nói với Bình là thôi anh cho nó tiền đi, rồi để nó mua mấy cái dụng cụ như tập sách vở gì đó để nó chuẩn bị vô học. Chắc là con A nó muốn anh giúp đỡ, nó muốn anh trao tiền con nó để con nó vô học đó. Cũng có một số chi tiết mà Linh không tiện nói ra tại nó liên quan tới bên công an chính quyền á, nhưng mà có những cái chi tiết nó rất là kỳ lạ. Và sau khi cúng ở cái cây và cúng cho nhà em gái xong thì Bình đã lên lại thành phố Hồ Chí Minh. Và qua cái câu chuyện mà Bình trải qua lần này á, thì mình chỉ muốn chia sẻ với các bạn một cái thông điệp là các bạn đừng có nên nói bậy với những người đã khuất, và cũng không nên hứa hẹn gì với những người đã khuất. Nếu mà các bạn hứa thì các bạn phải làm. Còn nếu mà các bạn hứa mà cảm giác là các bạn không làm được cái điều đó thì các bạn đừng nên hứa. Mà hãy nguyện trong lòng, nếu mà mình có khả năng thì mình sẽ làm như vậy. Còn nếu mà mình không có khả năng, mình không có thời gian, mình không có cơ hội thì mình không làm cũng không sao. Chứ đừng có hứa chắc chắn là sẽ như vậy, phải như vậy, tôi sẽ làm như vậy cho bạn, hoặc là tôi sẽ làm cái này cho bạn, hoặc là tôi sẽ làm cái kia cho bạn, hứa một cách chắc chắn nhưng mà mình lại không làm gì hết thì mình sẽ bị nhắc. Họ sẽ nhắc mình. Nếu mà các bạn không phải là những người cùng tần số với họ, các bạn không thấy họ thì họ sẽ cho các bạn thấy những cái điềm báo, những cái dấu hiệu từ nhẹ tới nặng. Và trước khi mà cái vụ tai nạn của Bình xảy ra thì cách đó khoảng 1 tuần thì Linh có nhờ cái chị ở nhà Linh mua bông trái cây lên bàn thờ cúng á, thì chị đã nói là Linh ơi, chị không biết sao bình thường chị Linh cúng rất là bình thường em, mà không hiểu sao hôm nay chị lên chị mở cửa chị rợn hết cả người, chị lạnh hết cả người, rồi tự nhiên chị muốn khóc lúc đó luôn. Chị trời ơi, chị lạnh mà chị muốn khóc dã man luôn, không biết tại sao, không biết là có điềm gì hay không. Thì Linh chỉ nghĩ là nó chắc là ông bà cha mẹ em nhắc em lên đốt nhang để em lên đốt nhang. Thì sau cái chuyện đó thì 1 tuần sau là Bình xảy ra tai nạn đó các bạn. Linh mong là qua câu chuyện mà Linh đã chia sẻ thì các bạn có thể rút ra được một số kinh nghiệm cho bản thân mình. Và các bạn hãy nhớ là bây giờ là tháng 7 âm lịch, các bạn đừng có tiếc một cái mâm cúng cho những vong hồn ở trước nhà của mình nha. Hãy cúng cho họ để làm gì? Để cho họ được ấm lòng và họ vui vẻ. Thì những cái nguồn năng lượng xấu nó sẽ đi và nó nhường đường cho những cái nguồn năng lượng tốt tới. Chúc các bạn một tháng 7 bình an nha. Cảm ơn các bạn đã nghe câu chuyện của Linh. Linh cũng không có rành về kể chuyện lắm đâu. Linh nói chuyện trước camera rất là vấp luôn á. Thì Linh mong là nếu mà Linh có gì sai sót thì mong các bạn bỏ qua nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.